Bạn có biết nội dung của Phàm Nhân Tu Tiên mùa 5 được gói gọn trong 4 chữ nào không? Chính là danh chấn thiên nam. Trọn vẹn, cả mùa này là những màn đấu pháp cực cháy và uy danh đó hoàn toàn do Hàn Lập tự mình dùng thực lực đánh đổi mà có. Vậy chuyện gì đã xảy ra? Ngay bây giờ, hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút tìm hiểu xem trong diễn biến cốt truyện tới, Hàn Lập rốt cuộc đã làm những gì để vang danh toàn cõi thiên nam nhé. Mở đầu cho chuỗi ngày khói lửa, sau khi Hàn Lập rời khỏi Mộ Lan Thảo Nguyên, trận đấu đầu tiên chính là màn đụng độ với Cháo Thượng Sư. Các vị đạo hữu đã xem trailer đều biết, đây là phân cảnh Hàn Lập tình cờ gặp Lôi Vạn Hạc. Đối thủ lần này là một thượng sư có tu vi Nguyên Anh sơ kỳ, tuy nhiên, vừa thấy Hàn Lập tung đàn phệ kim trùng ra, hắn đã sợ mất mật. Tử địch của người Mộ Lan là đột ngột nhân, kẻ cũng sở hữu vài con phệ kim trùng thể trưởng thành, nên người Mộ Lan là những kẻ hiểu rõ nhất sự đáng sợ của loài linh trùng này. Thấy Hàn Lập sở hữu số lượng phệ kim trùng áp đảo, hắn ta chẳng còn chút ý chí chiến đấu nào, trực tiếp co giò bỏ chạy. Cũng chính vì nắm trong tay đàn phệ kim trùng, Hàn Lập trở thành tâm phúc đại hoạn của Thảo Nguyên Mộ Lan, tạo tiền đề cho việc Nhạc Thượng Sư quyết tâm phải tiêu diệt hắn bằng mọi giá sau này. Trận đấu pháp thứ hai diễn ra ở Yểm Nguyệt Tông, Hàn Lập và Nam Cung Uyển đã liên thủ đối phó với đại trưởng lão của tông môn này, cũng chính là sư tỷ của Nam Cung Uyển. Vị sư tỷ này có tu vi Nguyên Anh trung kỳ, lại là một kiếm tu lão luyện với tuyệt kỹ kiếm khí hóa tê. Đối mặt với cặp phu thê song sát Hàn Lập và Nam Cung Uyển, sư tỷ tung ra sát chiêu huyết ma kiếm, một món ma khí mang uy lực kinh thiên. Hàn Lập phải điều động gần một nửa số lượng ích tà thần lôi mới miễn cưỡng đỡ được đòn này. Sau khi liên thủ hạ gục sư tỷ, huyết ma kiếm cũng lọt vào túi Hàn Lập, trở thành đòn sát thủ mới của hắn. Diễn biến tiếp theo, Hàn Lập một mình quay về Điền Thiên Thành. Sau khi diện kiến minh chủ, hắn được phái đi chi viện cho Hoàng Long Sơn. Trận chiến tiền tiêu tại đây chính là cột mốc đánh dấu sự trỗi dậy thực sự của Hàn Lập. Hoàng Long Sơn sở hữu một đại trận mang tên Thiên Âm Huyễn Hóa Trận do trận pháp đại sư của Cửu Quốc Minh dốc tâm bố trí. Tác dụng của nó là che chắn thần thức, tạo ra một lớp sương mù dày đặc. Ngay khi Hàn Lập cùng các tu sĩ Nguyên Anh sơ kỳ khác vừa tới nơi, đại quân tiên phong của người Mộ Lan cũng ập đến. Ngoài hai vị thượng sư xuất hiện trong trailer mới nhất do nhà sản xuất hé lộ, còn có Thiên Khốc của Âm La Tông, tu vi Nguyên Anh sơ kỳ. Khi ấy, Hàn Lập một chọi một với Thiên Khốc, công pháp của đối phương ban đầu khiến Hàn Lập nhầm tưởng đây là một quỷ tu, nhưng khi Thiên Khốc vận Thiên Sát Chân Ma công hóa thành ảo ảnh Lục Cực Chân Ma, Hàn Lập giật mình hỏi hắn có biết Lục Đạo Cực Thánh không? Nhờ vậy, Hàn Lập xác định đối phương tu ma công và lập tức dùng ích tà thần lôi miểu sát hắn. Tất cả mọi người đều sững sờ, bởi ban đầu họ chỉ nghĩ Hàn Lập, một kẻ mới kết anh, đến cho đủ quân số mà thôi. Sau khi Thiên Khốc bỏ mạng, đã khiến sĩ khí đại quân Mộ Lan giảm sút, buộc phải rút lui. Nhưng ngày đêm đó, tên gian tế Cốc Song Bồ thuộc Ngự Linh Tông lại xuất hiện, hắn dùng phụ linh thuật ép tu vi lên đến Nguyên Anh trung kỳ. Trong sự ngỡ ngàng của quần hùng, Hàn Lập lại xuất mã, kết hợp cả Lam Băng Diễm và ích tà thần lôi miểu sát hắn trong chớp mắt. Đến lúc này, ai nấy đều thấu hiểu thần thông của Hàn Lập kinh người đến mức nào, không một ai dám buông lời khinh thường hắn nữa. Ở trận chiến thứ tư, Nhạc Thượng Sư đích thân dẫn đội tiến đánh Hoàng Long Sơn, biết Hàn Lập là một kẻ khó nhằn, Nhạc Thượng Sư quyết định thân chinh ra tay để chảm sát hắn. Màn đấu pháp này có nét tương đồng với trận Hàn Lập đánh Ôn Thiên Nhân, bởi thủ đoạn của cả hai bên đều quá đỗi phong phú. Chỉ trong một cái chớp mắt, thế công của Hàn lão ma bùng nổ, đan sen và nhân lên điên cuồng theo từng sát na. Trùng giáp thuật bọc thây, làm quang thuẫn rực sáng cùng ô hắc ngọc phù lập tức dựng lên 3 lớp khiên kiên cố dưới chân, vô số lớp trận pháp nháy mắt kích hoạt, khuếch đại linh lực lên gấp bội. 72 thanh thanh trúc phong vân kiếm hóa thành vạn đạo kiếm quang dập trời. Cùng lúc, Thiên Trọng Phong ép xuống như núi Thái Sơn, từ thành đâu bủa lưới thiên la địa võng, kết hợp uy áp từ Hoa Lam cổ bảo, áp lực đè lên kẻ địch lập tức nhân lên hàng trăm lần. Không chỉ vậy, sóng âm ngân lang trung xé toạc màng nhĩ, che giấu sát ý vô hình của âm ma trảm. Trên không, phong lôi xí gầm rú vỗ bạo, cuốn cả Lam Băng Diễm dung hợp trực tiếp cùng ngọn lửa hung tàn từ La Cực Hỏa, tạo thành cơn bão băng hỏa hủy diệt quét sạch mọi ngóc ngách. Giữa vòng vây sát chiêu hủy thiên diệt địa ấy, Ngân Nguyệt như một linh miêu âm thầm mai phục bên ngoài, hoàn thiện chiếc bẫy tuyệt vọng vô phương trốn thoát. Không dừng lại ở đó, kiếm quang, dị hỏa, sóng âm và trận pháp không chỉ thi triển cùng lúc mà còn tự bổ trợ, tự cộng hưởng, đẩy uy lực sát phạt tăng vọt theo cấp số nhân. Tung ra bão sát chiêu kinh thiên động địa là thế, nhưng Hàn lão ma vẫn không thể đoạt mạng Nhạc Thượng Sư. Phía đối thủ tuy ít bảo vật hơn, nhưng chất lượng lại vượt trội một cách đáng kinh ngạc. Từ thuật phong độn quỷ dị, bí thuật Phật môn thượng cổ, đài sen trắng hóa giải hoàn hảo đòn đánh lén, cho đến giải lụa trắng biến ảo thành đại điêu tuyết trắng uy dũng. Thậm chí, ngay cả Hoàng Linh Đỉnh cũng xuất hiện như một khắc tinh hoàn hảo của phệ kim trùng, nhưng đáng sợ nhất phải kể đến bảo vật truyền thừa Thanh Đồng Du Đăng. Đèn dầu đồng thau tỏa sáng, lập tức dập tắt và vô hiệu hóa hoàn toàn cả Lam Băng Diễm, tuyệt kỹ thành danh của Hàn Lập. Trong thời khắc ngàn cân treo sợi tóc, Hàn Lập buộc phải tung ra con bài tẩy cuối cùng, hắc thủ hóa hình từ thượng cổ bùa chú, một chảo cướp đi Thanh Đồng Du Đăng. Hàn Lập chưa kịp thở phào nhẹ nhõm thì bóng đen bao trùm, Trọng Thần Sư bất thần hiện thân. Kể từ giây phút đó, một cuộc đào tẩu đầy cam go bắt đầu, không chỉ là chạy trốn, đó là 4 ngày 4 đêm không ngừng nghỉ, vắt kiệt từng giọt tinh huyết cuối cùng chỉ để đổi lấy một tia hy vọng sống mong manh. Trận chiến thứ 5, quyết chiến biên giới, đây thực chất là trận đại chiến định đoạt vận mệnh giữa Thiên Nam và Mộ Lan. Với chiến tích vang dội ở Hoàng Long Sơn, mọi người đều công nhận chiến lực của Hàn Lập còn vượt trội hơn cả tu sĩ Nguyên Anh trung kỳ. 3 vị đại tu sĩ Thiên Nam đã đích thân giao dịch, hứa trao canh tinh để đổi lấy việc hắn tham gia trận đánh cược sinh tử. Trước thềm đại chiến, Hàn Lập dùng tinh hồn của độc dao bát cấp để luyện chế hàng linh phù. Khi 10 trận cược sinh tử diễn ra, người Mộ Lan lộ rõ nanh vuốt khi giang huyết la chảo nhốt chặt 10 tu sĩ Nguyên Anh, bao gồm cả Hàn Lập vào trong. Bằng sự nhạy bén, Hàn Lập dùng âm hỏa lôi luyện từ ngọn lửa của chiếc đèn dầu vừa cướp được để phá vỡ huyết la chảo.
thoát thân và giải cứu đồng đạo, đồng thời tiện tay miểu sát 2 pháp sư kết đan cùng một pháp sư Nguyên Anh sơ kỳ của địch. Ngay sau đó, vị thần sư thứ tư của Mộ Lan là Điền Trung đích thân ra mặt đối phó hắn. Hàn Lập kích hoạt hàng linh phù, hóa thành hình thái bán nhân bán dao, ép tu vi lên mức Nguyên Anh sơ kỳ đỉnh phong. Khi ấy, Phượng Băng tu vi Nguyên Anh trung kỳ đỉnh phong cũng kịp thời đến trợ giúp hắn đối đầu với vị thần sư này. Trong lúc hỗn chiến đỉnh điểm, Nhạc thượng sư triệu hồi thánh cầm mang sức mạnh hóa thần kỳ. Phía Thiên Nam phải tung ra Thái Chân Thất Tu và Âm Dương Song Ma mới miễn cưỡng cầm cự. Cùng lúc, Âm La Tông thả ra hàng ngàn đồng thi có thực lực trúc cơ kỳ, tạo sức ép nghẹt thở. Ngay lúc nguy cấp nhất, đề hồn thú xuất hiện, hút sạch thi khí của hàng trăm đồng thi như một cơn lốc. Phu nhân tông chủ Âm La Tông thấy thế liền lao tới định hạ sát đề hồn thú. Nhận ra ả tu ma công, Hàn Lập không ngần ngại tặng ngay combo Ích Tà Thần Lôi và Càn Lam Băng Diễm, tiễn ả về chầu trời. Khép lại trận chiến, Hàn Lập một lần nữa dùng bùa thượng cổ cũng mất ngọn đèn dầu, xứng danh MVP đích thực của đại chiến biên giới. Trận chiến thứ 6, Đại Canh kiếm trận hiện thần uy, hậu đại chiến, Hàn Lập trở về Lạc Vân Tông thì bàng hoàng phát hiện Nam Cung Uyển đã hóa thành người đẹp say ngủ do trúng phong hồn chú. Kẻ hạ thủ là tứ trưởng lão của Âm La Tông, tu vi Nguyên Anh trung kỳ đỉnh phong, hắn để lại thư thách thức, ép Hàn Lập dùng pháp bảo kiếm trúc đổi lấy cách giải chú. Hàn Lập lập tức bế quan, dùng số canh tinh kiếm được để rèn lại thanh trúc phong vân kiếm. Dù chỉ đủ rèn 36 thanh, nhưng bấy nhiêu cũng đủ để hắn miễn cưỡng thi triển Đại Canh kiếm trận. Ngày đối mặt với tứ trưởng lão Âm La Tông, Hàn Lập lạnh lùng hỏi: "Ngươi có phải là tu sĩ Nguyên Anh hậu kỳ không?" Và rồi, Đại Canh kiếm trận lần đầu tiên xuất thế. Chỉ với tu vi Nguyên Anh sơ kỳ, Hàn Lập đã chém bay thủ cấp một tu sĩ Nguyên Anh trung kỳ đỉnh phong của Đại Tấn, khiến những kẻ đến chi viện như Hỏa Long đồng tử sợ toát mồ hôi lạnh. Phải biết rằng, đánh bại một tu sĩ Nguyên Anh trung kỳ đỉnh phong đã khó, nhưng trực tiếp diệt sát lại là một đẳng cấp hoàn toàn khác. Kể từ trận chiến ấy, toàn bộ tu tiên giới Thiên Nam đều thấu hiểu thực lực sâu không lường được của Hàn Lập. Danh tiếng Lạc Vân Tông cũng mượn đà thăng tiến vượt bậc, vô số tông môn và tán tu cấp cao thi nhau đến kết giao, quy phục, ẩn ẩn lộ ra khí tượng của đệ nhất tông môn Khê Quốc. Như vậy, qua 6 trận đại chiến kinh thiên động địa, chúng ta đã hiểu vì sao mùa năm của phàm nhân tu tiên lại mang chủ đề danh chấn Thiên Nam rồi đúng không nào? Và để chứng kiến tận mắt những trận huyết chiến kinh thiên động địa đó, đây là tin tức cực cháy mà chắc chắn các vị đạo hữu không thể bỏ qua. Phàm nhân tu tiên truyện phần 5 sẽ chính thức tái xuất màn ảnh vào ngày 13 tháng 6 năm nay. Đặc biệt hơn nữa, nhà sản xuất đã xác nhận đây sẽ là một niên phiên với quy mô cực khủng lên tới 52 tập. Điều này có nghĩa là chúng ta sẽ được đồng hành cùng Hàn lão ma liên tục xuyên suốt trọn vẹn một năm trời mà không còn cảnh mỏi mòn chờ đợi từng mùa ngắn ngủi như trước. Để tiếp nhiệt cho ngày ra mắt, 2 tập phim sẽ được tung ra ngay trong tuần phát sóng đầu tiên, hứa hẹn sẽ giải tỏa ngay lập tức cơn khát của người hâm mộ. Không dừng lại ở thời lượng khủng, chất lượng đồ họa của phần 5 cũng nhận được một đợt nâng cấp toàn diện vô cùng đáng kể. Nhờ sự cải tiến vượt bậc về công nghệ render và mô phỏng chuyển động, từng chi tiết từ kỹ xảo xuất chiêu như sự bá đạo của Đại Canh kiếm trận hay uy lực sấm sét của Ích Tà Thần Lôi, sự lung linh của các loại dị hỏa cho đến biểu cảm và độ mượt mà của các nhân vật đều được trau chuốt đến độ hoàn mỹ. Kết hợp với nhịp độ dồn dập của cốt truyện, mùa năm chắc chắn sẽ mang đến một bữa tiệc thị giác bùng nổ, mãn nhãn và hoành tráng nhất trong lịch sử của series này. Và để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc bùng nổ nào, cũng như cập nhật nhanh nhất những phân tích và diễn biến tiếp theo của mùa năm, các vị đạo hữu đừng quên nhấn đăng ký kênh Review 5 phút ngay nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.